Rồi, hi, xin chào tất cả anh em đã đến quay trở lại với PWM Channel. Tôi là 1/3. Rất vui được gặp lại tất cả anh em trong buổi tối ngày hôm nay với con game chưa có thể end được. Kết thúc. Chúc anh end game mà. Hôm nay end game anh em mà. Không, hôm nay không end nữa. Hôm nay chơi được nhiều chơi anh em nhé, chứ tôi nói end game 4 ngày rồi nó lòi về thêm 3 ngày nữa. Cho nên là hôm nay không end anh em nhé. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục chơi con Alan Wake 2 này, một con game hay. Chúng ta không nên end anh em mà. Phải thưởng thức nó từ từ. Tôi cũng không muốn end gì đâu nhé. Con game này quả thật là rất là hay, tuy nhiên có vài câu đố với cái trình của tôi giải không được. Đấy, hôm nay là một ngày trong tuần, một ngày bình thường như bao ngày thôi. Cho nên là không có gì phải end, không có gì đặc biệt mà phải end con game này, chơi hết con game này cả. Chúng ta cứ từ từ thoải mái thưởng thức con game này nha. Rồi chúc anh em coi như là xem game vui vẻ ha. Nha anh em nha, không end gì anh em nhé. Rồi thì quay lại cái con game thiếu táo với anh em xíu thôi, thì quay lại với con game chúng ta đang trong vai FBI đặc vụ FBI điều tra về cái vụ của thằng Alan Wake. Thật ra là vô tình vướng vào, và sau đó thì tôi vừa đi dưới cái hồ này lên này, đi vô overlap ấy, đó là cái chiều không gian khác ha. Tôi vừa lên đây, tôi sẽ nói chuyện với ông này. Đây là ông ngoại của tôi, người mà tôi cứu được khi mà đi xuống hồ đó. Tôi cứu được, tôi phải đối phó với một cái bà già rất là ghê, giống như một con quỷ dưới hồ vậy. Có con căn phòng trong đó, sao biết về nó? Ông đẻ ra mày mà. Khi mà phụ huynh đó, nên mà khi mà phụ huynh nói chuyện với chúng ta thì cái ân ti cuối cùng ấy, khi mà đuối lý ấy, tao đẻ ra mày. Yeah. Đấy. Khi mà gặp cái câu đấy thì thôi chứ. Mình chưa vô được à? Chúng ta có nhiệm vụ khác phải làm. Rồi chúc anh em xem game vui vẻ nha. Chúng ta vào game anh em nhé. Game này gần hết rồi anh, thôi đừng có nói cái câu đó nữa. Tôi sợ cái câu đó lắm rồi đó. Tôi không trông mong gì đâu anh em mà. Nó đưa ta đến đâu thì chúng ta đi đến đó thôi. Cái gì đây? Này, một cái kịch bản. Con game này nếu mà không gấp thì tôi vẫn muốn chơi nó tàn tàn, không cái này nói thiệt nha. Vẫn muốn chơi nó tàn tàn đấy. Chỉ có cái lối gameplay của nó, cái phần điều tra thôi là tôi kiểu không có tiếp cận được. Chắc là tôi không phải fan của trinh thám các kiểu, cho nên là nó hơi rối. Để tôi coi nhiệm vụ tôi làm cái gì ra, tôi không nên đi bậy đâu. Bàn Petro, cái bước tiếp theo làm sao mình vào viện dưỡng lão được với bàn Petro? À đi này. Cái gì? Game rối, game rối anh nhờ. Rối anh nhờ, nhớ game rồi. Bây giờ chắc là không có sao đâu ha, không có ai đâu. Mới đầu chương mà anh em ạ. Hôm qua tôi end nhưng mà end chương thôi. Hôm nay mình đầu chương, và đây là cái viện dưỡng lão. Và cái khu này chính xác là cái khu mà điều trị cho những cái người già ở đây đấy, giống như một cái bệnh viện nhỏ vậy đó. Tôi lên nói chuyện với Thor cái nè. Không biết mình thay đổi trong cái thế giới song song overlap thì ở ngoài đây mọi thứ nó thay đổi như thế nào? Come on, Saga. Time to get back to work. Cái gì á? Con to đâu? Ủa không vô đây được à? Ủa mà không vô đó được à? Vậy tôi biết tìm cái thằng ông to ở đâu?
Hay về thị trấn lại? Chắc là về thị trấn lại rồi nữa. Tôi thử vô một lần nữa nha, đây là viện dưỡng lão này. À điên này thì vô được. Xong game này em chơi con gì á hả? Chưa xong đâu à. Ừ chưa xong đâu, con này còn chưa xong đâu. Tho đang nằm viện rồi. Ủa sao tôi bàn với ông này được? Ông này phải không? Chết rồi, ông này em Odin rồi. Tôi có lộn hai tên hoài. This is not the right way. I have a case to get back to. Sự thật và hư cấu. Odin đây này. Cũng chưa có gì xảy ra hết. Dấu vết dấu phái của viết câu chuyện. Overlap. Những cái lối đi vào hoặc là những cái vụ án xung quanh overlap đều ngập nước hết. Mình đã vào overlap bằng cách phát ra bài nhạc của Thor. Hôm trước mình khởi động bằng Overlaps require pieces of art to enter. overlap cần một cái nghệ thuật để tiến vào. Đó là vì sao đó được gọi là nơi trung tâm nghệ thuật, nhưng mà nơi trung tâm tâm tối của nghệ thuật. Còn giáo phái, dấu vết của giáo phái chúng ta có cái gì đây? Vụ án này đã đóng rồi. Mình cần phải đưa công tắc cho quay và đóng lại cái vụ án chết tiệt này trước khi gia đình mình bị kéo vào sâu hơn. Tôi bây giờ hiện trong tay có công tắc rồi. Sao mấy cái đường này nó không cho đi thế nhờ mẹ? Không mà. Cứ phải đi vòng ra hả? Ok. I need to find my way back. Nó bắt mình đi một cái đường vòng ấy, trong khi mình chỉ cần băng qua đây rồi mình ra cửa được rồi. Tôi không hiểu luôn à. Cửa thì mở nhưng mà đường thì không cho đi. This is not the way. Bàn với To về các bước tiếp theo. To nói gì? Ông biết căn phòng ký ức của cháu. Mà sao ông biết được cơ chứ? Find the truth. Damn right I do. Odin already told you you're a seer. You can gaze into their heads, see the truth. See past the lies. Past this bullshit horror story. Us Andersons aren't bound by it. You Cháu có thể chống lại nó. Don't be the story. Đừng tham gia vào câu chuyện mà hãy tạo lên câu chuyện. Tạo nên các câu chuyện. I am a seer. I have a power. Cháu có sức mạnh. My mind places more than I Còn ký ức thought quan it trọng hơn was. mình nghĩ. This isn't my intuition. Đây không phải là trực giác của mình. I'm seeing their thoughts. Mình cần nghe được suy nghĩ của họ. Is this why I know the truth about Logan? While everyone else forgot. You said you were my grandfather.
If that's true, why wasn't I told about you? You were part of our fucked up family way before this horror story. I was a shitty fucking dad to Freya. Your mom didn't deserve that. Not one bit. Things were said and done. Not a day goes by I haven't regretted it. But that fucking father of yours didn't make things any easier. I know Freya is gone. So I need to apologize to you. I am sorry, Saga. I can see he's sorry. Mom said she didn't want anything to do with my grandfather. And that my father died before I could remember. It all matches. Tor and Odin aren't part of my family. I have the clicker. Can I use it to save my daughter? An amp. Get your guitar roaring. Cái điểm như là một cái bản sao con ông Thor vậy. Blow reality's eardrum. Thor nên mà Thor. Just the light switch isn't enough. It's Tom's story we're dealing with, so he's gotta be the one to rewrite it. After that's done, he can flick that switch to bring the whole thing home, baby. I can't use the clicker without Wake. Tom, meaning Wake. He needs to rewrite the story first. I can't stop the horror story without him. Oh. You said you were a shitty father to my mom. Is that why she left? Freya never looked back. My girl was strong. Freya always thought our powers had a dangerous side. Odin and me did fuck with things that should not have been fucked with. Your mom had common sense. She raised you right. Kept you safe. I'm not surprised she didn't tell you about the Anderson power. She was always protecting me. Whenever I told my mom about my mind place, she called it make-believe. I wish she'd been more honest with me. At least towards the end. Mom wouldn't talk about my father. You knew him? Some doors are better left closed. Your dad was a complicated bastard. Always thinking too many steps ahead. That's not how we work. There was trouble, and then he was gone. I didn't handle it well. Freya didn't want anything to do with me after that. I can't blame her. I never knew my dad or my mom's family. So many broken relationships in my past. I won't lose mine. With Logan. With David. I won't stop until they're safe. The FBC is holding Wake at the sheriff's station. I need to make Agent Estevez understand. They have Wake and I have the clicker. We have to work together to stop this. Casey. Do you read me, Casey? Damn it. Where are you, Casey? He better be okay. Focus, Saga. Get to the station. To Wake. Xếp cái đã. Đêm con này cho em vứt luôn. Con này chơi hay mà, con này chơi hay đó. Nhưng mà đừng có chơi lần đầu nha, lần đầu giống như là tấm chiếu mới vậy.
chơi không biết giải vì ngáo ngáo luôn á. Nhưng mà làm quen được một thời gian kiểu dạng thám tử điều tra rồi chắc là ok á, đối với các anh em fan kiểu thám tử điều tra hợp gu luôn á. Cái xe tôi đâu rồi ta, bây giờ tôi quay về chủ quay mà cái xe tôi đâu rồi trời. Đưa công tác cho quay đi đến đồn cảnh sát. Đi đến cục cảnh sát thì phải cho tôi cái xe chứ. Cái xe tôi đâu rồi? Thằng nào thó mất cái xe của tôi rồi? Hôm nay tôi đi bộ hả? Xe tôi nhớ là xe 4 chỗ chứ không phải là xe 7 chỗ như thế này. Không hiểu luôn. Có tay luôn. Thanks for telling me this, Tor. I need to go find Wake to stop this. The old gods of Asgard will be ready to help. Me and my bro will bring the rock when you need it. Remember, your daughter Vậy is là con mình vẫn còn alive. sống đấy anh em. Just kept from you Chỉ là by đang this vướng trong cái nguy hiểm thôi chứ bullshit vẫn còn sống. horror story. I needed to hear that. Thanks, Grandpa. Don't worry about me, kiddo. I'll drag my sorry ass over to Odin. A few shots of the Andersons' finest will fix us both up. See you soon, Saga. Ok. Ok, goodbye. Bây giờ hình như mới được này. Hình như bây giờ mình đi mới được này. Giờ về chỗ quay hả? Ừ, giờ về chỗ Alan quay. Ôi cái xe tôi đâu rồi? Thiệt á, bây giờ nó kêu tôi tới cảnh sát sao tới đồn được, tôi có xe đó. Không bắt tôi làm cái gì nữa. Vote Mayor Setter to sit in office. Tùy chọn điều tra khu vực bị ngập nước trước đó, đó là tùy chọn thôi, mình không cần phải điều tra đúng không? Không hiểu bây giờ phải làm gì luôn mới quỳ. Quỳ thiệt á. Em đố anh một câu nha, em đố rồi mà. Em vừa mới đố đó.
Không hiểu nổi luôn. Vì tôi vô tôi điều tra cái buồng ngập nước trước đó. Ở đây có ngập nước này. Chỉ có chỗ này nó ngập nước thôi. Một là cái hồ ở ngoài, còn hai là chỗ này nó ngập nước thôi, chứ không có thấy chỗ nào ngập nước luôn á. Hôm trước là ở đây mở điện rồi mà ta. Ở đây còn có cái xác nữa. Nhưng mà sao hôm nay không có. Trời, mở cái hộp không có cái gì hết trơn. Ở đây cũng không điều tra được gì hết. Mình đã mở cái cửa bí mật rồi. Hay là đi qua bên đường này? Đi bên đường này nè. Trời, cái này tự mò đường luôn á, ghê. Hồi máu cái đã, từ từ hồi máu cái đã. Dán salon bát đó. Hay đạn đồ vô cái đó. Tôi không nghĩ là đi đồn cảnh sát là đi bộ luôn á, tôi có cái xe mà. Ủa, cái màu này đẹp ghê lắm. Màu này mà đừng có đỏ như máu luôn ấy. Em đâu phải là chiều mà nhậm anh đến tím ấy. Màu này nè. Đố anh tên một nhân vật. Ông này là nhân vật phụ xuất hiện trong một bộ phim Đài Loan. Trời ơi, má phim Đài Loan biết bao nhiêu bộ. Người ta gọi ổng là cái gì gãy chân. Đố anh ổng là ai? Tài lọt. Má, nhân vật phụ mà trong một bộ phim Đài Loan nữa, phim đó tên gì mới được chứ. Má, sao nghe nó được sao nghe nó được nô hớp quá giờ. Cứ đứng nhìn thiên nhiên rồi tôi lại hú hét lên đây mà, thật sự rất đã. Trong khi bao công hả? Má, bao công. Bao công cũng có coi rồi nhưng mà lâu lắm rồi. Nhưng mà phụ hả? Má, cái gì gãy chân? Mà thua.
Có nha. Cái gì vậy? Sao mình bắn không si vậy? Hình như sao quá không si hay gì á. Má súng mà đạn bắn. Trời, hình như sao quá tôi bắn không được á. Tôi bắn không thấy ăn uống gì luôn, không thấy ra máu luôn ấy. Thiệt sự. Quách què. Quách què. Quách què ha. Nhưng mà tôi coi phim Ô Công tôi đâu có thấy sự án quách què đâu ta. Chắc tôi coi lộn phim bao gì á. Hôm nay từng bị chém đầu. Má. Má bao công bao nhiêu đứa bị chém đầu. Quách què. Tôi có nên vô cái nhà này không ta? Tôi sợ quá, tôi không vô, tôi đi luôn nè. Nhưng mà tôi nghĩ là chắc là vô đi. Quách què. Vậy cũng nghĩ được. Kìm cắt. Bây giờ cái ống khóa này mà kìm cắt không được hay gì? Tôi dít nại. Ghê không? Em chỉ cần tuôn dít thôi là có thể nạy được cái cửa cái ống khóa rồi nha. Trong game ở ngoài đời là mấy công mẹ tuôn dít luôn, tôi nói thiệt. Another one of those rhymes. Mật mã nữa trời. Có mấy câu đố nhỏ nhỏ này dọc đường đấy nên mà anh em có thể tìm, nó sẽ cho mình phần thưởng chắc chắn luôn. Đây là đồn kiểm lâm anh em nhé, đồn kiểm lâm. Quản lý các trạm. Lại donate test á. Tôi nói rồi anh em nhé. Mình ghi cái gì á, thật sự mình ghi cái gì á thì mình đinh lên. Đừng có như vậy, đừng có test nữa. Nó không bị hư, ở đây không bị hư. Nhưng mà cảm ơn rất là nhiều nha. Cảm ơn rất là nhiều, cảm ơn Gia Bảo rất là nhiều. Không, cảm ơn Đại Gia Bảo rất là nhiều. Tôi đổi họ anh em nha. Bữa nào tôi gặp mẹ anh em tôi kêu đổi họ Đại. Perfect weird souvenir for Logan. Logan. Vô cái nhà không có súng đạn, không có gì hết rồi. Lại đâu nữa. Áp lực có hiểu không? Điên này nha. Tôi nghe tiếng mà tôi không thấy ai. Áp lực này tôi cũng muốn. Ok, cảm ơn anh em nhiều nha, thiệt á. Cảm ơn anh em nhiều. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Mới tôi quên đường luôn rồi nè. Đố anh một nhân vật nữa này, cái gì là một cao thủ người ta gọi ảnh là cái gì không ngủ? Cái gì không ngủ, cái gì? Nãy có quách què rồi, quách tỉnh. Đúng không? Quách tỉnh. Mày làm sao ăn tôi được 2 lần? Quách tỉnh.
Bến tàu hả? Tôi không phải là Hiếu đâu, không phải là Hiếu bến tàu đâu. Chúng ta có một cái vị khách trên đường tới đây. Anh em chị em không cần kể kiểu bất ngờ á. Chúng ta thì chúng ta cũng cảm thấy nó bất ngờ thôi, chứ đối với bạn Bảo á, thì nó là cái chuyện gì đó rất là bình thường, hiểu không? Bình thường như cân đường hộp sữa. Cái thị trấn này tôi thấy nó kiểu nó không có xôm ha, nó kiểu rất là ma. Không xông vào nơi người ta đang dọn dẹp. Dạ. Chúng nghĩ là chúng bí ẩn với những cái mặt nạ lố bịch sao? Ai là việc nấy, không ai nói chuyện với ai luôn ấy. Cất điện thoại nơi mượn á. Vắng vắng giờ không biết chỗ nào đâu, nó mượn á. Ai là em chưa bỏ thuốc lá à? Làm nhân vật đẹp ghê. He wouldn't just wander off and not tell us. Especially after all the weirdness at the lodge. I'm worried, Jules. Well, I'm fucking worried Má too. xinh kìa. You just had to follow some Sinh. stupid internet rumors and solve the riddle of bright. Okay. À, giải mã bí ẩn ở Springfall. Tụi này là những cái du khách anh em mà nghe trên mạng thế nào ấy, tới đây và tìm hiểu cái bí ẩn nhá. Ủa tôi nãy ít trăm chim là duo nên hết cho ông mà giờ của ông nói lỗi nên tôi donate hết YouTube. Kiểu như là riêng mình bảo là mình phải khóa donate, hiểu không? So what do you think that whole thing at the lodge was about? I don't think. It's better not to get mixed up with that bunch. Cho nên ai nhấp vô cái link donate cũng được á, trừ bạn Bảo thôi. Nó đùa, tôi chưa có sữa. Cảm ơn rất là nhiều nha, cảm ơn cái sự ủng hộ cho kênh. Cảm ơn rất là nhiều, thiệt sự. Em đi ăn mì đây ba anh. Ôi ngon nhờ. Bây giờ mấy giờ rồi? 8 giờ đi ăn mì ha. Đã ha, má tôi cũng đang đói đây nè mà. Thiệt. Cái đồn cảnh sát nó nằm ở đâu ta? Anh em đi ăn mì còn tôi phải đi tìm đồn cảnh sát. Tôi thấy cái đồn. À đây, đây. Đồn cảnh sát như năm này đem không ta? Tôi nhớ là đi quẹo đường này. Buồn của viewer. Rồi chương 6 crack. Cúp điện rồi. Ngô Tố Tố ghé ngang rồi đấy. Bây giờ mình tìm quay trong này. Ôi, trong phòng kho này đặc vụ. Is that you? Wait, whoa, what? All clear, Estevez. An toàn rồi, clear. Hello. Mà trong đồn cảnh sát mà ít đạn quá vậy.
Ôi cái này chắc chết lâu rồi đấy mà. Mặt xinh lắm. Tranh thủ nó còn ấm thôi. Không mẹ. Xinh lắm, xinh lắm. Need the key. Tôi cần chìa khóa. Chìa khóa bờ suối lấy được không? Không được. Chìa khóa công tắc không lấy được không? Mình có chìa khóa đàng hoàng nha anh em nha, không cần phải con vít hay là cái kèm, tại nó xài không có được. Khi bắt đầu vô chương rồi này, chúng ta chuẩn bị có những cái câu đố xịn sò lắm rồi này. Đạn đây rồi. Holding cells. Phòng giam khóa. Is that where they're keeping Wake? Khóa hết luôn rồi. Cái Door's này. locked though. Này toilet chả thua gì. Hết mẹ hồn ạ. That leg doesn't look good. Cái chân nó trông không ổn chút nào. But thanks for saving the Thì rest cảm ơn of vì đã me. cứu mạng tôi nhé. Sao bà này bà không bị? Mấy người kia là bị, không phải là bị zombie cắn kiểu biến đổi đâu nè, mà là bị cái thằng kia nó viết tiểu thuyết ấy, nó biến thành bóng đêm. Có chuyện gì xảy ra ở đây vậy? Hỏi trước cái đã. Where to fucking start? We came to check out a system alert at Cauldron Lake, but it's worse than we could handle. Real boondoggle. The police, my own agents, most were invaded before we could even react. Các sĩ quan cảnh sát bắt đầu bị xâm chiếm. FBC đang làm gì? FBC là FBI đúng không? Bright Falls is the site of a recurring altered world event. The shadow is stronger than we expected. Bóng tối mạnh hơn chúng tôi Low nghĩ. on resources, problems at HQ. But we do have equipment for dealing with the shaded threat. We were just caught off guard before we could set it up. Where is Wake? I know what's going on here. Tôi biết chuyện gì xảy ra ở đây rồi. Quay ở đâu? Quay có đây không? Alan Wake is a Anh đang quay là một para-utilitarian. dị nhân. The word's a mouthful, so you know it's serious. We Nghe have này him cô sẽ locked biết up nó in the nghiêm trọng holding đấy. cells per protocol. He's connected to the shadow in some way. Chúng ta có liên quan tới bóng tối theo một cách nào đó. Estevez. Tôi cần phải I gặp need Quay. to see Wake. Tôi cần phải mở cửa phòng giam. How do I get into the cell block? Bây giờ tôi vào phòng giam kiểu gì đây? Protocols don't mean that much at this point anyway. Don't make me regret this, Anderson. Until the power's back on, the door to the holding cells won't open. Lại bật điện à? This Nếu box mà downstairs game in nào the basement. không phải là game nào cũng bật điện, không phải là game kinh dị nào cũng bật điện, mà là game kinh dị này chỗ nào cũng bật điện luôn ấy, chỗ nào cũng cúp điện hết đấy. Back into them. Have you found my partner? Đặc vụ Agent Casey Casey? ấy, có thấy không? Yeah, we found Ừ, him. tôi tìm thấy rồi. Out in the woods. Ở trong rừng ấy. He had a close encounter with Con the nhỏ này chính là shadow. cái con nhỏ hôm trước mà đi trực thăng xuống đấy anh em. Trong khi He's trong alive. khi thằng quay nó đang đối đầu với lại We took him down to the morgue bọn for an trong rừng ấy. examination. Haven't heard anything since the attack. Thằng này nó bắt con nhỏ này nó bắt thằng quay lại nè. Anh lên lại này. Có gì không? Cái gì? ABC là 123, còn IUKL là 4012 là sao? Lại bát nữa à? Này cửa phòng giam này, từ từ đã. Xuống tầng hầm bật điện. I read you. Có nghe tôi không, Anderson? Có, tôi nghe nè. Have you had out frequency this entire time? Ôi, Eavesdropping is a big part of the job. But no, I got it from your partner. Anderson, look for a fuse to replace the blown out one in the fuse box. That should get the power going again. Yeah. On it. lút ít đồ cái đó. Cái gì vậy? Nào. Casey!
that you? Casey đó hả? Đừng bắn nha. I'm coming in. Tôi đến. Oh man. Anh chặn anh chặn đồ xung quanh nè. Zombie hả? Đối mặt với zombie à? Hey Anderson. Like what I've done with the place. Thích tôi làm nơi này không? Could use a bit more light. Còn thêm tí ánh sáng đấy. How are you holding up? Don't give me that worried look, Anderson. It's a flesh wound. Gave me a chance to have a nice chat about ex-wives with Kieran. Agent Estevez, I mean. Making new friends, huh? I'm jealous. Are you sure you're okay? Yeah, I'm fine. What's the situation on your end? Watery turned out to be a good lead. Found the clicker and the cult. But the horror story's changing reality. Like Wake said it would. Logan, she's, the story claims she died here. But we can stop it. Wait, Saga. What do you, Logan is gone. She has been. For a long time. Con tôi đã an toàn. Ông ngoại tôi nói vậy mà. Casey cũng bị ảnh hưởng bởi cốt truyện luôn. Giờ mình chiến đấu cho thằng này luôn rồi. I'm gonna fix this, Casey. You, Logan, anh, Logan, tất cả mọi thứ. All of it. I just need to get the power back on first. Trước tiên tôi cần bật lại nguồn điện cái đã. Anderson. Just remember, some things in life can't be fixed with a light switch. Okay. As for the power problem, here. I found a fuse on those poor bastards there. I'll take care of it. Cô chị. Stay put, Casey. I'll let you know when it's safe. I'm not going anywhere. Yeah. Anderson, good news, bad news. You can get to the cell block now, but the shaded hostiles that were in there are on the loose. Thanks for the heads up. Cái gì? Oh shit. Hay được. Cái súng này là một hit anh em ạ. Súng săn đấy. Lượm cái này được không? Cái này xài cũng được này. Hình như anh mở được cốt truyện ẩn nên game kéo dài á hả? Thật luôn á hả? Nào. Bay màu cho em. Tôi hụt một viên. Tình hình được kiểm soát rồi. Coming back up. Copy. Copy. Anderson, over here. Đâu? À, Anderson over here. Sao lớp tại đây dữ vậy? Got a little cramped in that closet. Cái nhà kho nó chật quá. Is the FBC sending any help? FBI có gửi viện binh tới không? Well, us in the lake house. But we still have bureau gear specifically engineered to fight this threat. It's stored in the back lot. We were setting it up when the Taken interrupted us. We have light arrays, a containment cell, etc., etc. We are not out of this fight yet. What's going on? We had a hell of a time avoiding those Taken. Ended up back here. Anyway, I wanted to warn you that we have the Koskela brothers in the cells as well. They're the ringleaders of the cult of the tree. Hai anh em nhà Cole cái gì ấy, cầm đầu cả giáo phái luôn ấy. What's at the lake Hai anh em nhà sửa hạt lay sửa xe em trước á. It's a research facility at Cauldron Lake set up to study the effects of this AWE.
When I got into town, I went there for backup. Hình như toàn bộ lực lượng đi tới Hồ Bạc để kiểm tra hết rồi. Taken by the shadow. Lost a lot of agents. Cái là bộ bóng tối biết được, bộ bóng tối đi vô đây. Wish me luck. According to the luck and probability department, it's statistically bad luck to wish people good luck during a crisis. Thanks. Saga. Hả? Fucking FBI, FBC, you government fucks all fucking this up for us. Let us the fuck out. You're the leaders of the cult. You're not going anywhere. Wake will ruin everything. Get rid of him, Saga. You fucking shot me. Typical government. Cô đã bắn tôi nữa chứ. Vì bạn xứng đáng, hiểu không? Ê, quay. Tôi đây. You come to our town and act like you know what you're doing, but you have no fucking idea. You wrote Logan into the story. Anh biết Logan viết câu chuyện. Trên đã nói, đó là nơi tối tăm. Listen, Scratch is coming. Hắn đang ở rất gần rồi, hắn sắp đến rồi, hắn. Con gái tôi đã chết vì anh rồi. Đó là một đứa trẻ đấy, chỉ là một đứa trẻ thôi. Anh bị quá như vậy. Tôi đang cố sửa chữa lỗi lầm đây. Tôi sẽ cứu tất cả mọi người. Chúng ta hết thời gian rồi, đưa tôi cái công tắc. Tôi có công tắc nè. Anh sẽ sửa chuyện này đúng không? Sẽ giải cứu con gái tôi chứ hả? Hứa đi. Yes, I promise. But we're out of time. Hurry. Cái gì? Đừng có đưa nó cho hắn. Thằng nào ấy? Hắn là một con quái vật Saga à? Tao đợi mày để thằng khốn. Tao sẽ tiêu diệt mày. Oh! Thằng này là Red đúng không? Thằng sát thằng Red gì đó đúng không? Hello. Shit. Scratch. He was pretending to be Wake. The plan is fucked. Estevez, come in. Scratch is here. How do I stop it? Bad news. The containment unit isn't prepped, but the light array should affect it. Okay, light. Nào. Got it. Chiếu cái đèn không ăn thua luôn ạ. Chết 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 đi chết. Thắt mẹ đạn luôn rồi. Nó thật chị mén nè. Chỉ có ánh sáng mới chơi được nó thôi phải. I found the lights. How do I activate them? I can turn them on from here, but you need to prime the 3 power cores first. The glowing FBC generator cubes. Need to activate those cubes. Chỉ có ánh sáng mới làm việc được nó thôi. Ôi. Một cái. Nhanh. Another core activated. Only one left. Doing great. Thế đâu rồi? Oh man. Au. May quá. Nào cố lên. Rồi. Bay màu cho em.
Red này ở đây. Hay nó quay lại rồi. Chúng ta làm gì bây giờ? Mới kết thúc chương thôi, vẫn chưa hết game. Sao rồi? Hắn đã lừa chúng ta. Suýt nữa hắn đã lấy được cái công tắc rồi. Tôi nghi rồi. Có đưa không? Tôi nghi rồi. Tôi nghi cái thằng Alan đó không phải rồi. You said it, Anderson. It's a shit show. Đều chuyện rất là tồi tệ đấy. So what's the plan? Bây giờ kế hoạch là gì? Scratch pretended to be awake to trick us. He almost won me over. I should have trusted my gut. I had a bad feeling about him when we found him at the lake. When that insane monster cloud came at me in the woods, I saw a face inside it. Wakes. I think he was always a monster. Always Scratch. The FBC usually handles stuff like this, right? FBC xử lý chuyện này như thế nào? Cô nghĩ sao về chuyện này? You brought a paranatural object in here without telling me and then almost handed it over to a hostile entity? I didn't know if I could trust you. That was a mistake. So was believing Scratch. But it's not too late. I just need to understand more. You got that right. Let's start acting like we're on the same side, yeah? Cái này mà dễ thương thế nhờ. The horror story is changing reality. It made it so my daughter died here, even though she's supposed to be back home in Virginia. Do you know if that's... Kết thúc game cần cỡ 4-5 tiếng nữa. Vậy mà nói tôi một stream nữa là hết rồi. Mấy người chơi tôi đúng không? So tell me what I'm missing. The FBC must know something. Good news, we have bureau intel on all of this. Bad news, it's highly classified. Good news, consider yourself deputized into the Federal Bureau of Control. Here's a key to the cell where we keep the files. Happy reading. Okay. Ok, đưa đây. Thanks. Go team. Cái đội cố lên má, cái đội 3 người à. Một con què nữa chứ. Đội mới đúng kiểu quách què luôn. The whole thing is a nightmare. Toàn bộ chuyện này là một cái ác mộng. I can't let my family. Tôi không thể để gia đình mình bị chia cắt được. Having family isn't easy in this line of work. The late nights, travel, alternate realities threatening their existence. My ex-wife couldn't take it. Karen, you're better off without her. I know I am. You really don't remember Logan living in Virginia with me and David? I remember you and David having problems. You needed a break. You and Logan moved to Watery and then Logan, well, that awful thing happened. After you came back to work, I thought you'd be the perfect partner for this case, if you were willing to return to the area. Okay. That's enough. Có nên nói cho thằng này biết là cái cốt truyện làm thay đổi ký ức của nó không ta? Nói The story is changing your memories. What you're remembering is fiction. Logan is alive. I'm not divorced. We never moved here. I remember the truth. No. Wake or Scratch, whoever that was, said the story could be used to attack us. We all need to question what's real. With that said, how do we know the story isn't giving you false hope? I can't convince them. I just need to change the story. Được, mình sẽ thay đổi cốt truyện thôi. Một cây làm chẳng nên non à. 3 cây trùng lại cũng chẳng lên nổi. Đủ mấy truy xăm mà không lên nổi nữa. Thì đâu tôi đéo biết nói sao luôn. Kiểu mà vợ cũ tôi ghét đấy, sao lại vợ cũ? Chồng cũ chứ, vợ cũ là vợ cũ sao? Tụi mới là gấp bát tràng anh em hả? Hay là nói về vợ cũ của con kia? Ê, anh em nhà coi như là sửa xe. Khổ à. I'm sorry about your brother, Elmo. Yaakov was all hard.
Các cô đã hết lòng rồi. Always went along with my ideas, no matter how stupid they were. Always happy to help. Ông này là ông cố tiêu diệt cái thằng Stress thôi. I never think things through. It's my fault. Kiểm tra các tập tin trong buồng giam tạm khóa. Các tập tin trong buồng giam tạm khóa trong này đúng không? Phòng qua lên đây này. What the hell is a para-utilitarian? The lake is a gateway to the dark place. Cái hồ là cánh cổng dẫn tới nơi tối tăm. Trời ơi, ai cũng biết hết. Nhưng cũng ghi trong tài liệu nữa. Wake isn't the first person the dark presence disguised itself as. Lập một kế hoạch mới. Thực rồi là kế hoạch thì chắc chắn là mình phải vô trong suy luận rồi. Để coi có suy đoán về thằng quay không. Red nè. Scratch was pretending to be Wake, manipulating me. Vậy là thêm 5 stream nữa tại là do anh chơi. No. Có thể nói là như vậy. It's my mind place. He's powerful. Too powerful. Just his presence here makes me feel sick. Tưởng tượng thôi cũng thấy mình cũng làm mình cảm thấy kinh tởm rồi. Thứ duy nhất hắn muốn là cái công tắc. I assumed Wake escaped the dark place. Is it possible he's still there? Alan quay thật vẫn nằm ở trong cái coi như là cái hồ đấy. Còn thằng đi ra là Alan quay giả. Note from my editor. You're using the wrong tense. Nó ra để nó lấy cái công tắc. Dụ mình lấy công tắc, tại nó không thể lấy được. Mình lấy công tắc đưa cho nó và nó biến tất cả mọi thứ kịch bản của nó thành thực tế hết luôn. Để hủy diệt thế giới. Tôi đéo hiểu tại sao nó lại có mục đích hủy diệt thế giới nữa. I can tell something is wrong. What's happening to Casey? I'm a goner. Swell. A shadow crawling under my skin. In my head. I already took care of all this. Mình đã phá xong vụ án này rồi, ghê không? Tôi phá án, tôi đã biết tôi phá án tới khi con nhỏ này nó nói thôi. Think. Alan quay đâu? Wake is trapped in the Quay bị dark kẹt trong nơi tối tăm. He's been reaching out, communicating with Anh ta đang cố liên lạc với mình trong cái overlap. I need to know what information I can still trust. Cái vụ án nào mình phá là nó sẽ tự gắn luôn cho mình thế này mà. Có vậy thì ngon. Gắn vậy nhìn đã ha. Đúng hơn là mình tự làm. Nhưng mà giờ máy làm nhìn đã phải trưởng. Wake wrote Logan into the story. He had no right to use her like this. Logan nghe giống tên trai đúng không? Này là con gái, con bé. Tori's here in the overlap.
Gotta find him and get the fuck out. Cái vụ này mình điều tra rồi này. Mình giết cái bà già đó đó. Hôm trước mình giết bà già đó. Scratch told me the clicker can be used to change the story. Does that match your understanding of this thing? Yeah, the light switch is a paranatural item, maybe even an object of power. We have verified reports that Alan Wake was in possession of it during the AWE here back in 2010. It definitely has power. We know that much. I can come up with a plan. I always do. Lập một kế hoạch mới. Là một kế hoạch mới. Wake told me the clicker would fix this. But Wake was actually Scratch. How can I trust anything he said? The artist must conclude his work. He rides a storm on your piece. Wake up and smell the danger. We told you already, kiddo. What Tom said about the light switch is true. Don't let the story confuse you. You need him to write the ending you want. The clicker can make that ending come true. But we don't have Wake. Everything we knew about the clicker was true. He wasn't lying. Làm sao làm kế hoạch mới ta? Cái này là không liên quan gì hết. Để nói chuyện với ông này. Chỗ này. I'm so sorry, Uncle. I realize it's a bad time. But I need you to tell me everything about the cult of the tree. The cult is my craziest idea that ever worked. Nó phải điên rồi nhưng mà tôi nghĩ ra. What kind of cult calls themselves? Anh đứng đầu mà nói người đứng đầu. Exactly. Kẻ đứng đầu. We protect water in Bright Falls. We're the good guys. A secret neighborhood watch. Well, that was the idea anyways. Look, we've always known about the horror inside the lake. When any Taken come out, we kill them. Có game 2 không anh đó hả? Tôi không biết nữa nên mà để có xem. You kill the ones who already have. Tại vì khi mà chơi một cái con game giống dạng Alan Wake như thế này tôi sẽ ít chơi game 2. You were trying to kill Alan Wake. Why? Nothing good has ever come out of Cauldron Lake. The nightmare that hit Bright Falls in 2010 was all because of his writing. And ever since then, pages of his stories are floating up from the lake, and monsters keep popping out. It's all him, Wake. And if we don't stop him, no one will. Wake's evil doppelganger Scratch is the threat we're facing, not Wake. And I will stop him. I've never heard of anyone called Scratch. How long has the cult been around for? Certain folks around here have always known about Cauldron Lake. Before us, it was the Torchbearers. And when I inherited the mission, I wanted to call it a cult. It was genius. Just a name did half the work. Made people too scared to go into the woods at night. Business 101. Fear is a great motivator. Có game 3. Chơi thầy giáo đi hả? Chơi cô giáo thôi sao chơi thầy giáo được? Cái game thầy giáo đúng không? Tôi biết rồi. Ở game đó cũng dài lắm á. Cưa gái thì nó dễ, cái game đó cưa gái thì nó dễ chứ không phải nó khó. Nó có khó như ngoài đời. Nhưng mà cái cốt truyện của nó rất là dài.
Game nó làm không có thông mà cốt truyện nữa. Cho nên là game đó chơi vui thôi, khi nào rảnh thì mình chơi thôi. My brother. Bên đường có ông nội rồi. Mọi người đứng coi à, khổ. Vậy bây giờ lập kế hoạch mới làm sao? Đi cái bản được không? Không được. Lập kế hoạch mới làm sao? Ilmo said the cult kills Taken. Is he telling the truth? Surplus deer masks by in bulk. We've got a floater, a Taken on the shore. Call the gang Yako. We are going hunting. Cult of the tree. Keeping the town safe since 2013. Ilmo is telling the truth about the cult. They really were fighting the Taken. We're on the same side. If the cult is killing Taken, then why did Nightingale turn into one? Private party. Invitation only. Wrong time. Wrong place. Time to go, Yako. A job half done isn't done at all. Nightingale became a Taken because the Bookers interrupted their ritual. Saga was sure she had hit the Taken in the head, but had not even slowed the monster down. She took aim and fired again. Another headshot. Ghê, mình nâng cấp một cái skill thì nó cũng nó cũng nói nữa xịn rồi. Cái này nâng cấp vũ khí nó khó ghê luôn. My first ever prank on Casey. A true classic. Sao cái radio này bấm? Có không được ta? Quá trời radio tôi lụm được mà tôi không có nghe luôn nè. Cái độ phong phú về cái nội dung thì nó phải gọi là quá trời luôn á. Chơi con game này. Còn chưa đọc nữa này. Ghê không? Có phim luôn này, thấy với cà phê tua tùm lum. Quay vào công tắc. Đây rồi. Kế hoạch nào? Kế hoạch là gì? Công tắc con sẽ chịu chiều này. Mình không thể dùng nó nếu không có quay. Cái này biết rồi. Tor knows about this stuff. Maybe he can help.
The way Tor behaved, I'm surprised my mom hung around for as long as she did. But he is genuinely sorry. Tôi lập thế hoạch thế nào nhờ? Hay là trong này? Đúng rồi. Doesn't look right. But your double edited it into a horror story that's now changing reality, taking over people. The dark presence is vulnerable against bright light. At least that makes sense. Wake needs to be the one to rewrite the ending. And I'll need to keep an eye on him. The clicker amplifies any changes to reality suggested by a piece of art. Makes them permanent. Thì sao? Suy đoán. Wake is still in the dark place. How do I get it? Quay vào công tắc. Tích quay. Mình sẽ dùng công tắc để làm thay đổi thực tại, đưa quay trở lại hồ vạc. Mình sẽ cần một tác phẩm nghệ thuật phù hợp. Tác phẩm nghệ thuật phù hợp à? Hình như mình phải điều tra hết nó mới liên kết từ từ qua. Má mấy cái này chua lắm nè. Biết chỗ nào? I remember writing an endless amount of pages. When this happened before, the pages were being sent from the dark place to help me. Maybe the same thing is happening here. Đó, mình mới hiện ra những cái mình phá xong một cái vụ án nhỏ nhỏ thì nó hiện ra cái ở bên đó. Thì mình lấy cái đó mình gắn vào một cái hồ sơ khác thì nó mới ra kết quả. Nó phải luôn. Nghi lễ này nhằm tiêu diệt những cái kẻ bị chiếm hữu chứ không phải tạo ra chúng. Vậy là nghi lễ con nai là một cái nghi lễ tốt đấy. No. Để đối phó với lại đối diện với lại cái thằng Crash luôn. Đối đầu chứ. Sorry. Chính anh ta là nguyên nhân. Hãy tập hồ sơ này. That's not right. Có vitamin đâu ta? Nào vô, vô. Hết rồi. Cái đéo Doesn't make sense.
Cái hình tôi gắn luôn cho nó khỏi phải hiện lên nữa. Rồi. I've got it now. I just need to tell the others what to do and fix everything. Bây giờ mình điều tra xong rồi đấy. For good. Đây là kế hoạch. Bây giờ mới có thể lập kế hoạch được nè. So we need Wake to fix the story, right? That hasn't changed. So here's what I have. Wake's still trapped in the dark place. Wake cũng bị mắc kẹt dưới cái hồ nước. Trong cái nơi tăm tối. Rồi chúng ta có thể sử dụng cái công tắc này. Trước tiên chúng ta cần một cái tác phẩm nghệ thuật. Thứ gì đó khác với truyện của anh ta. Và nó sẽ đưa anh ta trở lại đây. Tôi không làm báo cáo cho vụ này đâu nha. Tôi chỉ biết bắt đầu từ đâu hết. Nhưng mà tôi đồng ý. Look, this feels like something that once we get the ball rolling, there's no turning back. You sure you have it all figured out? Cô chắc là cô lên kế hoạch kỹ càng chưa? I'm ready to head to Cauldron Lake now. Tôi sẵn sàng tới hồ bạc rồi. Bắt đầu kế hoạch thôi nào. Okay, here we go. Rồi, vào việc luôn đi. We'll be there for you. What do you need from us? I'll head to Cauldron Lake with the clicker. Tôi sẽ đến hồ bạc cùng các công tắc. Crash sẽ bắt cô để Anderson à. Cô sẽ cần viện trợ đấy. I can tell there's no talking you out of coming, Casey. Estevez, is there a way to get that light array to the lake? Oh, I've got you covered, so good news there. And we'll bring our mobile containment unit. It's specially built for entities. Bọn tôi 3 người chuẩn bị đối đầu với lại thằng Crash đấy. Cô có tác phẩm nghệ thuật nào không? I'll make some calls on the way. Tôi sẽ gọi vài cuộc gọi đến trường. Cứ tới đó trước đi đã. Lấy xe đến hồ bạc đây. Đây bây giờ mình sẽ ra và đối đầu trực tiếp với lại cái thằng Crash luôn. Tuy nhiên thì hôm sau anh em nhé. Hôm nay chắc là không nè. Hôm nay chắc không thể đối đầu với thằng đấy, là tôi ấp mại năng lượng. Tôi hơi lưu ở đây. Khổ á. Đội 3 người ở đây mà đội 3 người. Không có quay mặt được ta. Hey Alex. Quay mặt được chụp hình thì hay. Không có quay mặt chụp hình nên là đang không có chế độ photo mode à. Không có chế độ photo mode này. Cái game đẹp vậy mà không có chế độ chụp hình ta. Rồi chắc là tạm dừng game tại đây anh em nhé. Ok, cảm ơn anh em rất là nhiều. Cái con game mà nó khá là dài dòng, tuy nhiên thì khúc này chuẩn bị lên khúc cao trào do mình chuẩn bị đối đầu với cái thằng phản diện luôn ấy, một cái kẻ phản diện. Nó giả danh cái thằng quay để lừa mình lấy cái công tắc để phục vụ cho mục đích của nó từ đầu tới giờ. Tôi tưởng nó là quay chứ thật ra thì quay đang ở cái hồ. Khổ. Rồi tôi không biết làm sao thằng đó thoát ra được, nhưng mà tập sau chắc là ok đấy. Tôi biết tại sao ấy. Làm sao mình sẽ giết nó. Còn bây giờ bye bye.